Okay, qua passage ha. Read the text and choose the right words and try them on the line. Các bạn để ý nha, đọc cái bài test là cái bài văn này nè. Choose the right words là mình lựa cái từ đúng, và write them là bạn viết nó ra on the line, chứ không phải nhiều bạn làm xong rồi không hiểu yêu cầu đề, cái mình nhầm, cái mình lấy cái chiếc mình khoanh tròn ha, khoanh tròn bên đây nè. Tại vì mình từ này đúng rồi, mình khoanh lại. Khoanh lại, rốt cuộc bên kia mình chừa trống, mình bị sai hết các bạn ha. Ok, xuống dưới. Wales, một cái bài rất là hấp dẫn ha. Wales là con cá gì đây? Hả? Con cá voi. Con cá này là con động vật lớn nhất thế giới đó các bạn nha. Wales. Wales live in the sea. Con cá voi thì nó sống ở dưới biển. There chấm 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 big whales and small whales. Ở mé sau này nè, bạn thấy nó số nhiều ha. Số nhiều, whale số nhiều, whale số nhiều. Cá voi lớn, cá voi nhỏ. Vậy thì ở đây mình quay qua mình lựa gì? Mình loại được chữ y rồi nè. À, y là không đúng. Words này cũng là số ít mà quá khứ nữa, không đúng luôn. Y cũng số ít, vậy mình chỉ còn chọn là there. Ok. There are big whales and small whales. Mình điền chữ A vô. Rồi, the smallest whale is longer, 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 longer. Thấy IA ở đây là biết longer đen. Thầy khỏi nhìn qua bên kia luôn. À, là thầy biết nó là đen đó. Tại vì so sánh hơn, the smallest whale is longer than a man. Đâu, qua bên đây coi phải có chữ đen không? Đúng rồi nè. O là hoặc là không phải đen nè. Đây, chữ đen ha. Rồi, tiếp tục. Một con cá voi mà nhỏ nhất thì nó cũng lớn hơn, nó dài hơn là một người đàn ông. Ok, the smallest whale is longer than a man. The biggest is the blue whale and it's very very long. Cái con cá voi xanh, con lớn nhất là con cá voi xanh và nó rất là dài. The blue whale is the biggest and loudest animal chấm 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 the world. Chúng ta có cụm từ thấy the world là biết, in the world học thuộc lòng luôn nha. In the world, the blue whale, con cá voi xanh, is the biggest, là con lớn nhất, and loudest, và ồn ào nhất. Dịch lại ha, con cá voi xanh là con vật ồn ào nhất và lớn nhất ở trên đời ha, trên trái đất, trên thế giới. Most whales sing song to chấm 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 family. Ở đây mình có whale số nhiều nè, thì bởi sau này mình cho gì? Dear family rồi. Qua kia kiểm tra có phải không? Hả? Most whales sing song to dear family. Đúng rồi. D này không đúng, mà D này là đại từ mà đóng vai trò làm chủ ngữ. Mà ở vị trí đó là một tính từ sở hữu, mình chỉ chọn được cái này thôi. Còn này đại từ đóng vai trò làm tân ngữ, chọn lót vậy chỉ có dear. Easy ha. Trời ơi, phải chi nó cho ít rồi còn khó một chút. Cho tính từ sở hữu mà hai kia đại từ loại liền, chỉ tính từ thôi. Tính từ đứng trước danh từ nè, danh từ family ở đây tính từ nè, their family, gia đình của chúng, gia đình của những cái con cá voi ở mé trước này nè. All whales ở đây swim very fast. Swim động từ nguyên mẫu, vậy ở sau này mình chỉ ở trước này mình chỉ có thể chọn một động từ khiếm khuyết, vậy nó là can thôi. All whales can swim very fast. They move quickly in the world and they like to jump out of the water. Chúng nó di chuyển nhanh ở trong nước và chúng nó thích nhảy ra khỏi nước, nhảy lên trên mặt nước đó các bạn, chứ không phải nhảy ra khỏi nước là nhảy lên bờ ha. Cá voi nhảy lên bờ cái nó dí mình cái như trời chết luôn, mình chạy đã luôn ha, sập nhà sập cửa hết. They move quickly in the water, chúng nó di chuyển rất nhanh trong nước. And they like to jump out of, nói âm qua out of the water, out of the water. They move quickly in the water and they like to jump out of the water, chúng nó nhảy lên trên khỏi, tức là nhảy lên nước các bạn, nhảy ra khỏi mặt nước ha, dịch thoáng thoáng nghĩa tí. À, đừng có dịch, nhảy lên bờ, dí, ồ, chết luôn. Rồi, ok, dễ không? Dễ ha. Rồi, các bạn nghe, đọc bài, nhờ Ruby đọc bài, rồi các bạn đọc xong cái mình dò bài lại ha. Ok, các bạn.
Number 8. Tattoo. Pacific whales. Whales live in the sea. There are big whales and small whales. The smallest whale is longer than a man. The biggest is the blue whale, and it is very, very long. The blue whale is the biggest and loudest animal in the world. Most whales sing songs to their families. All whales can swim very fast. They move quickly in the water, and they like to jump out of the water. Okay, thank you, Ruby. Very good.